rằng các bạn đang rất chờ mong hy vọng đến. Và giờ này ai sẽ chắc cầm lấy tấm vé trong tay. Giờ lặng im nghe bởi do cơ hội chẳng được nhiều. Lắng nghe tôi thông báo. Và muốn xung quanh yêu quý mình cực ai như tôi nha. Là đẹp trai đấy không khiếm khuyết gì, rất cao cơ. Và cảm giác của tôi đây về chiên bàn. Từ lần đầu tiên tôi trông thấy bạn không sánh ngang bằng tôi ở một điểm nào. Người ta ôm rất mượt phải không? Ở đây ai tương to bằng tôi? Và bạn không nhảy hay bằng tôi sẽ không thể sánh kịp. Thế bạn có giống tôi được không? Vì thế hôm nay tôi đến đây để nói rằng hãy luôn luôn xinh hơn nếu không muốn sống một cuộc đời buồn. Lời này thật lòng đây. Lời này thật lòng đây. Lời này thật lòng đây. Ai không nghe tôi không quan tâm. Bạn thấp chẳng cao. Bạn kia quá gầy. Bạn quá béo phì. Gương mặt còn thêm muốn đầy. Bạn chẳng trở thành người mẫu đâu. Hoặc có người hôn đâu nhé. Bạn xấu xí quá đáng. Sâu thấu tầng cao xanh rộng. Sông ơi sông, à à, sông ơi sông. Sông ơi sông, à à, sông ơi sông. Để tôi nói chắc bạn chẳng thích đâu. Bạn ơi hãy thực tế đi. Còn bạn có muốn tham gia nhóm gái xinh và trai đẹp? Phải trả ra cho điều khát khao. Hey, bạn sẽ thật hoàn hảo. Và bạn sẽ bị ném vào một thùng rác quá hồi. Nhưng này tôi sẽ giúp bạn. Tôi rất có thể giúp bạn. Hy vọng có thể giúp bạn. Và tôi sẽ chẳng giúp hết. Đầu bé thế mà cần cố quá dài. Đầu môi rất xinh nhưng phần dọc môi xấu ghê. Nhàng, đốm nhàng quá trời rồi. Hàm răng hô hô. Bạn sâu xí quá đáng. Sâu thấu tầng cao xanh. Sâu rồi xí quá đáng. Xin lỗi vì đã làm bạn khóc. Bạn sâu ghê. Bạn sâu ghê. Bạn khoan. Ôi ai kia, ôi ai kia, ôi ai kia. Anh đây đã từng trông thấy em chưa? Giờ không nói được gì, mình cứng đờ. Thấy ai mình rung động, nói không lên tiếng. Em nhà em ở đâu? Ôi anh đây thật lây làm tiếc. Biết phải nói gì bây giờ? Em quá sâu đau sâu đớn. Tội nghiệp thiệt tình. Thôi đừng buồn quá. Em xấu như ma em biết không? Sao anh nỡ? Rất tiếc. Chẳng biết sẽ nên hình dung thế nào. Bạn sinh ra trông như thế. Và bạn thật là xấu ghê. Sâu quá. Sâu thấu tầng cao xanh. Thật tiếc vì tôi nói thật. Thật tiếc là tôi em buồn. Thật sâu quá. Tôi thật sự thấy tiếc cho bạn. Nhưng trẻ con không thích sự xấu xí. Nên tôi không biết bạn thuộc về đâu. Nhưng chắc chắn không phải nơi này. Bạn quá là xấu đi. Anh chàng đó có thể biểu diễn dòng quỷ hoại cảm xúc theo cách có 102.